các thành ngữ tiếng Anh chất lừ. Tập 8. Don't count your chickens before they hatch. Nói trước, bước không qua. Travel broadens the mind. Đi một ngày đàng, học một sàng khôn. Sink or swim. Được ăn cả, ngã về không. To live from hand to mouth. Được đồng nào hay đồng đó. You can't have it both ways. Được cái này thì mất cái kia. A good beginning makes a good ending. Đầu xuôi, đuôi lọt. A clean hand needs no washing. Vàng thật, không sợ lửa. Time cure all pains. Thời gian sẽ làm lành mọi vết thương. Death pays all debts. Chết là hết. Money talks. Có tiền, mua tiên cũng được.